vừa rồi, chúng ta đã được theo dõi vòng thi đối mặt của hai ứng viên Trần Đức Toàn và Hoàng Thanh Thắng qua chủ đề livestream bán hàng liệu có bùng nổ trong 3 năm tới và có lấn át kênh bán hàng truyền thống hay không. Họ đã thể hiện được lối tư duy sắc bén, đầy sức thuyết phục trong phần thi tranh biện, đồng thời vượt qua được những câu hỏi khó của các sếp. Và cũng chỉ có một vài mặt hàng và cái ngành hàng nhất định có thể áp dụng cái hoạt động bán hàng này thôi. Doanh thu một tháng trên 400 triệu nhờ bán hàng. Rủi ro của cái hoạt động AI này nó sẽ ảnh hưởng như thế nào? Nó sẽ tạo ra những cái thứ nó không tốt, nhưng mà thực sự mà nói là những cái chuyện đó thì đã có pháp chế của nhà nước. Bán khóa học rất đắt, từ 30 triệu đến 50 triệu một năm. Thì nên bán một cái khóa học 200 triệu. Ứng viên nào nhận được số phiếu bình chọn cao hơn và có quyền thương lượng trực tiếp với các sếp? Kết quả sẽ có ngay bây giờ. Chào mừng quý vị và các bạn đã đến với Cơ hội cho ai Who Chance mùa thứ 5 và tôi là Tiến Dũng, người dẫn chương trình. Thưa quý vị, chương trình Cơ hội cho ai Who Chance được sản xuất bởi Đài Truyền hình Việt Nam và sẽ lên sóng thường xuyên vào lúc 20h30 tối thứ 6 hàng tuần trên VTV3. Rất nhiều ứng viên khi đến với chương trình của chúng tôi thường sẽ quan tâm đến mức lương là bao nhiêu, nhưng các bạn hãy nhớ rằng mức lương là một phần thôi. Bên cạnh mức lương, một người đi làm chúng ta cần có chế độ đãi ngộ, cần có cơ hội thăng tiến, cần có cơ hội học hỏi để nâng cấp bản thân. Bởi vì đi làm không chỉ đơn thuần là đi làm còn là một cách để chúng ta gia tăng giá trị cho bản thân mình nữa. Các bạn đừng quên điều đó trong Cơ hội cho ai. Ngay sau đây, chúng ta sẽ đến với 5 vị sếp quyền lực của Cơ hội cho ai mùa thứ 5. Xin mời! 5 năm qua, chương trình Cơ hội cho ai đã mang lại cho các bạn trẻ những cơ hội thực tế và còn hơn cả thế nữa, đã cho các bạn một cơ hội hiểu rằng những doanh nghiệp cần gì ở mình phải cần có những tố chất nào, phẩm chất nào, kiến thức gì, kinh nghiệm ra sao để đáp ứng được các yêu cầu của các doanh nghiệp. Đối với các bạn Gen Z, đây là cơ hội hiếm có để các bạn thể hiện được mình với hàng triệu khán giả, với hàng ngàn các lãnh đạo doanh nghiệp đang xem truyền hình. Với cá nhân tôi muốn mang lại cho các bạn điều gì? Các bạn hiểu về FPT, hiểu về sứ mệnh của chúng tôi khi mà chúng tôi đặt mục tiêu Go Global. Chúng tôi mong muốn các bạn trở thành những công dân toàn cầu để làm sao cho trí tuệ trẻ Việt Nam sánh vai các cường quốc Nam châu. Các bạn hãy làm sao học mỗi ngày, làm mỗi ngày, mơ ước mỗi ngày để trở thành phiên bản tốt hơn của chính mình. Với mục tiêu phát triển Bảo Ngọc trở thành tập đoàn đa quốc gia trong lĩnh vực nuôi trồng, chế biến thực phẩm, đồ uống và thương mại xuất nhập khẩu, chúng tôi đã luôn nỗ lực cải thiện chất lượng với nhiều hương vị mới, mẫu mã đa dạng, bao bì hấp dẫn nhằm thực hiện sứ mệnh nâng cao sức khỏe cộng đồng, mang lại những giá trị tốt nhất cho khách hàng. Bằng sự tâm huyết và dày công nghiên cứu của đội ngũ marketing R&D, chúng tôi đã thành công trong việc kết hợp đưa các dược liệu quý vào sản phẩm tiêu dùng thiết yếu nhằm phòng ngừa bệnh tật và tốt cho sức khỏe. Với tinh thần là người trẻ tiếp nối truyền thống, tôi hy vọng bằng nhiệt huyết và trải nghiệm của mình có thể giúp các bạn trẻ có những lời khuyên hữu ích, phát triển bản thân và nghề nghiệp. Tập đoàn là nơi khai phóng tiềm năng ở mỗi con người, tìm kiếm những nhân sự có nhiệt huyết, trách nhiệm với công việc, trình độ, thái độ, tốc độ. Thì chúng tôi luôn đề cao yếu tố làm việc bằng tất cả niềm đam mê. Mỗi cá nhân sẽ có một nghệ khác nhau về thời trang. Nhưng mà đối với tôi, thời trang nghĩa là những sản phẩm may mặc giúp chủ nhân của nó cảm thấy tự tin nhất khi khoác lên người. IV Moda đang bước vào giai đoạn chuyển mình bứt phá, trở thành một doanh nghiệp bán lẻ thời trang đạt chuẩn quốc tế hàng đầu ở Việt Nam. Chúng tôi đã và đang đầu tư vào nâng cấp chất lượng sản phẩm vốn là thế mạnh của thương hiệu, kết hợp với những đối tác uy tín, đồng thời phát triển các dự án thăm dò ý kiến, giúp trải nghiệm khách hàng trở nên ngày một tốt hơn. Sứ mệnh của công ty là giúp khách hàng tạo dựng phong cách bằng những tuyên ngôn thời trang của bản thân mình. Sự kiên trì, chính trực, không ngừng sáng tạo là những nền tảng cốt lõi để tạo ra những giá trị đích thực cho khách hàng và thương hiệu. Chúng tôi tìm kiếm những nhân sự mà có thể thấy rõ được cái sự đam mê, quyết liệt trong lần giao tiếp đầu tiên. Chúng tôi sẽ đồng hành cùng các bạn trên con đường tìm kiếm phiên bản tốt nhất của chính mình.
20 năm với tinh thần tiên phong và phụng sự, Tập đoàn Giáo dục Atlantic đã và đang hàng ngày, hàng giờ theo đuổi sứ mệnh giáo dục Việt cho tương lai Việt. Chúng tôi mong muốn đồng hành cùng hàng triệu học sinh và tạo nên một thế hệ trẻ tự tin, hội nhập giàu có, thành công và hạnh phúc với tiếng Anh thành thạo và kỹ năng vượt trội. Để chạm tới thành công, ngoài kiến thức và kinh nghiệm thì sự chăm chỉ, kỷ luật, nỗ lực và tập trung là yếu tố tiên quyết. Đến với Cơ hội cho ai, tôi mong muốn tìm kiếm các nhân sự phù hợp với một tập thể đa ngôn ngữ, đa văn hóa, đa quốc tịch và không ngại thử thách. Tôi yêu những bạn trẻ Gen Z đầy năng lượng, tích cực, thông minh, sáng tạo và luôn lấy thành quả để chứng minh. Sứ mệnh của chúng tôi là giúp người Việt hạnh phúc hơn bằng cách tận dụng tối đa tiềm năng thế giới số, có cách liên tục khám phá, tích hợp giải pháp công nghệ đa lĩnh vực và luôn mang tới sản phẩm công nghệ theo kịp xu hướng của thời đại. Mỗi nhân viên là một nhà phát triển. Chúng tôi sẽ tiếp tục đầu tư tâm sức và nguồn lực hướng tới mục tiêu lớn hơn là đưa Việt Nam lên bản đồ AI thế giới. Người tôi tìm kiếm là người có chất crazy, Gen Z sáng tạo, không ngừng hướng tới những mục tiêu táo bạo để đạt vị trí tiền phong trong lĩnh vực công nghệ tại Việt Nam. AI là xu thế tất yếu của thời đại. Nếu bạn không vượt qua AI bằng chất riêng của mình, thì bạn sẽ bị AI thay thế. Theo bạn, livestream bán hàng liệu có bùng nổ trong 3 năm tới và có lấn át kênh bán hàng truyền thống hay không? Và cũng chỉ có một vài mặt hàng và cái ngành hàng nhất định có thể áp dụng cái hoạt động bán hàng này thôi. Và nó có lấn át được cái ngành truyền thống không? Nó là một cái kênh bổ sung thêm. Và em khẳng định ngành livestream sẽ phát triển mạnh mẽ trong vòng 3 năm tới. Có thể sẽ có cả AI livestream bán hàng luôn đấy ạ. Rủi ro của cái hoạt động AI này nó sẽ ảnh hưởng như thế nào? Rủi ro thì nó vẫn luôn luôn song hành với cơ hội, nhưng mà rủi ro nó sẽ không nhiều bằng cơ hội. Từ nãy giờ các em nói nhưng mà chẳng thấy có con số nào cả. Bán khóa học rất đắt, với học phí từ 30 triệu đến 50 triệu một năm. Thì nên bán một cái khóa học 200. Xin mời các sếp hãy thể hiện phần bình chọn của mình. Xin mời hai ứng viên cùng hướng mắt lên màn hình. Chúng ta sẽ xem kết quả bình chọn của các sếp dành cho các bạn như thế nào. Xin mời. 4 trên 5 sếp vote cho bạn Trần Đức Toàn và chỉ có 1 trên 5 sếp là vote cho bạn Hoàng Thanh Thắng. Như vậy là bạn Trần Đức Toàn đã đủ điều kiện để bước vào vòng thứ 2. Tôi thấy cái kết quả này nó khá là tốt, tại vì là trong một doanh nghiệp á, họ sẽ chọn người phù hợp với họ. Có thể người đó sẽ không giỏi, có thể người đó không phải là người xuất sắc nhất, nhưng mà người phù hợp nhất thì luôn luôn là người được chọn. Và cái thị hiếu hiện nay thì người ta họ luôn luôn họ quan tâm tới những cái trend mới, các sếp cũng vậy. Thì có thể cái vị trí của tôi tại cái doanh nghiệp này họ đã có những người ở vị trí đó rồi. Thì cái việc mà tôi đi tiếp nó cũng sẽ không có quá nhiều ý nghĩa. Cái người bạn chơi của mình đi tiếp sẽ tốt hơn. Đối thủ của tôi là một người rất giỏi về chuyên môn. Trước khi vào trường quay thì hai người có nói chuyện với nhau thì tôi phải khẳng định là kinh nghiệm từng trải của bạn ấy là rất tốt. Chỉ có điều là khi mà lên đến phòng ghi hình thì khả năng là bạn ấy bị run một chút. Chứ tôi vẫn thấy bạn ấy là một người rất xứng đáng. Anh có một cái nhắn nhủ dành cho Thắng. Cái phần thể hiện của em hôm nay có thể cũng do hơi bị run một chút, nhưng mà anh tin rằng là với cái kinh nghiệm của em cũng như là cái giao diện này, anh nhìn cái giao diện của em là đã sang lại còn sáng nữa. Tên là Thắng thì chắc chắn là sẽ sớm thắng thôi. Tôi là người duy nhất bầu cho Thắng. Cái luận điểm của bạn về tất cả những cái thứ liên quan đến là O2O này và on-off nó rất là chính xác và đúng với những cái thứ mà tôi cũng có cùng quan điểm. Và tôi nghĩ rằng là bạn lập luận rất là chặt chẽ. Chỉ có điều rằng là chắc là bạn hơi run nên là bạn chưa có nhiều khả năng để chia sẻ những thứ đó. Vâng. Biết đâu đấy sau chương trình thì có thể bạn sẽ có những cuộc gặp gỡ và thương thảo riêng. Vâng, cảm ơn Thắng rất nhiều đã đến với chương trình. Cảm ơn em. Một lần nữa xin chúc mừng em. Và thưa quý vị, ngay sau đây chúng ta sẽ đến với phần chinh phục.
Thưa quý vị, trước khi chúng ta đến với phần chinh phục của ứng viên thì chúng tôi sẽ dành cho ứng viên một đặc quyền, đó là được mở chiếc vali này và gửi gắm mức lương kỳ vọng của bạn vào đây. Xin mời bạn nhập mức lương kỳ vọng của bạn. Đếm cho kỹ số 0 mà. Chỉ cần thừa một số thôi là to chuyện, mà thiếu một số thì cũng to chuyện. Vâng, bạn có vẻ khá quen trong việc nhập số rồi. Các sếp cũng chuẩn bị tinh thần. Tôi nghĩ con số này khá là phù hợp với mong muốn cũng như là với năng lực của ứng viên của chúng tôi vừa thể hiện. Và sau đây chúng ta sẽ đến với phần chinh phục của bạn Đức Toàn. Xin mời. Bạn nói rằng là bạn đã đào tạo 100 bạn trẻ thành streamer để bán hàng đúng không ạ? Chuyên về livestream game thôi ạ, chưa bán hàng. À, bởi vì là livestream game ấy, vừa livestream vừa bán hàng, đây là một trong những nghề thời thượng nhất hiện nay. Thế cho anh hỏi một câu là tại sao các bạn ấy chưa bán được hàng? Tại vì cái thời điểm đó thì không có kinh nghiệm và đặc biệt là thiếu nguồn lực một cách trầm trọng. Trong cái mảng này nó là một cái mảng rất là mới. Thì cái chuyện chia sẻ doanh thu chưa áp dụng được một cách triệt để, dẫn đến cái chuyện đó là các bạn sẽ làm tự phát. Ban đầu khi mà bắt đầu làm về cái mảng này nó thuần về đam mê, dẫn đến là cũng không quan trọng lắm về cái chuyện doanh thu. Em có chơi game không nhỉ? Em có ạ. Và em mỗi ngày thường chơi game mấy tiếng? Em bây giờ gần như em không chơi game nữa, mà em một ngày em trung gian tầm cỡ 50k cho các bạn mua đi bán lại. Em cần bao nhiêu thời gian để tìm kiếm và đào tạo hơn 100 bạn streamer livestream bán hàng? Anh quan tâm đến đây là yếu tố bán hàng nhé. Để mà tìm và đào tạo thì mất 6 tháng. Nhưng mà để mà đem ra được doanh số mà dám cam kết với các sếp thì trong vòng 2 năm. Bạn có thể nói rõ hơn là bạn làm những cái gì trong 2 năm đấy để đào tạo ra được 100 bạn bán hàng có thể bán online được cho anh Hiếu không? Thì nó sẽ cần một cái quá trình thanh lọc, và sẽ trong 100 bạn đó thì chỉ tiêu của chúng ta chỉ cần 5 người thành công trong mảng bán hàng. Bởi vì mức lương cho các bạn livestream thì bây giờ gần như bằng không. Thậm chí các bạn còn phải trả tiền để cho doanh nghiệp đào tạo các bạn. Như trước em có mở một cái khóa học, em cam kết luôn là các bạn đến học làm streamer, các bạn đóng học phí 30 triệu. Sau khi học xong vòng 3 tháng em cam kết là các bạn sẽ công việc mức lương trên 15 triệu. Sếp Tiến đã bật đèn vàng, sếp Hiếu cũng bật đèn vàng. Cho chị hỏi là bây giờ chị có một đội ngũ giáo viên, một đội ngũ vận hành và một đội ngũ bán hàng. Vâng. Và hoàn toàn em có thể phỏng vấn và tìm ra những nhân tố mà em nghĩ rằng ngoài cái công việc của họ ra thì họ lại dành thêm thời gian để livestream bán hàng. Thì em sẽ đào tạo mất bao lâu để họ có thể tự tin trước ống kính. Kinh nghiệm của em nó là chăm làm thì sẽ nhanh quen. Các bạn chỉ cần ngày nào các bạn cũng đều đặn, em không cần biết là nội dung đấy của các bạn nó có hay hay không. Em chia ra làm 2 loại. Một bạn đó là các bạn làm để ăn mức lương thu nhập cứng. Thì nó đã có kịch bản sẵn rồi, có nội dung sẵn rồi. Việc của các bạn là chỉ đến cái giờ đó các bạn nên livestream thì các bạn sẽ có được doanh số, các bạn sẽ có được sự lan tỏa trong cộng đồng. Nhưng sẽ có một đội bên khác nữa, các bạn nó là những cái người có duyên với cái nghề thì chỉ cần mất tầm cỡ 1 tháng thôi là các bạn đứng tự tin trước đám đông. Các bạn KOC của bạn ấy, ngoài chơi game ra thì các bạn ấy còn làm dạng content gì khác không? Tại cái thời điểm em ngừng ấy thì là các bạn chỉ thuần về chơi game. Thế bây giờ bạn có kế hoạch khác không? Tức là sau khi mà nếu như mà bạn sẽ đào tạo lại thêm 100 bạn nữa cho anh Hiếu đi, thì cái mô hình và cái content mà bạn sẽ định làm như thế nào? Đầu tiên thì để mà đơn giản nhất thì chúng ta sẽ bắt content theo xu thế. Nó sẽ có những cái content trên TikTok, nó sẽ là những cái content mà chỉ cần copy y chang thôi. Đầu tiên thì sẽ có những người mà người ta chưa có kinh nghiệm diễn xuất, chưa có kinh nghiệm về làm content, thì các bạn chỉ cần tìm những cái kênh giống hệt với cái sở trường, sở thích của các bạn. Các bạn làm giống y hệt cho em đủ 30 video thì chắc chắn người đó, nếu như ai mà không làm, những người mà không kiên trì ấy, thì chỉ 5 video là chắc chắn là họ nghỉ rồi. Nhưng mà nếu mà làm đủ thì chắc chắn là họ sẽ thành công. Bạn có tìm hiểu thêm trên thế giới này còn thêm những cái mô hình livestream kiểu khác mà nó cũng có khả năng bán hàng mà nó sẽ mới lạ hơn không? Ngoài việc là chỉ chơi mỗi game ấy. Có chứ ạ. Thì nó bây giờ đang nổi tiếng nhất đó là trên nền tảng TikTok. Mọi người livestream về những cái vấn đề làm việc trực tiếp trong đời sống, livestream trực tiếp bán hàng ngoài mặt đường luôn. Bên em có nhận rất là nhiều hợp đồng về quảng cáo những cái sản phẩm, chẳng hạn như đang livestream ngồi ăn một gói bim bim thôi thì cũng đã đem về doanh thu là 30 triệu trên 1 tiếng như vậy rồi. Thì những cái chuyện đó áp dụng thêm vào cho các bạn nó rất là dễ. Nhưng em vừa chia sẻ đó là công ty của em là tạm dừng hoạt động cách đây là tầm giữa năm 2022 rồi. Đó thì em đã trả cho các bạn hợp đồng về các bạn về dạng cá nhân hết rồi, dẫn đến là em sẽ không đưa các bạn vào trong cái mô hình mới này. Bởi vì cái hợp đồng ban đầu tiên ấy, nó là một cái hợp đồng rất lỏng lẻo. Nó không có cái sự cam kết về cái chuyện là các bạn sẽ phải làm cái gì, mà tại thời điểm đó chỉ ký kết hợp đồng chia sẻ doanh thu thôi. Bên công ty sẽ ăn 25% tổng trên mức lương của các bạn. Đó. Thế nên em sẽ không đưa những cái bạn cũ đó vào, mà em sẽ đào tạo một cái đội ngũ hoàn toàn mới với những cái đội ngũ nhân viên hỗ trợ về cộng đồng, đội ngũ hỗ trợ về chỉ số mà em đang có sẵn. Vâng, tôi chỉ thấy là sếp Tiến là đã bật đèn đỏ. Tôi thấy là sếp Linh cũng đã bật đèn đỏ. Sếp Linh đã nói là không tuyển, rời cuộc chơi.
Bây giờ có sếp Vũ Anh cũng bật đèn vàng đang cân nhắc. Sếp Hiếu bật đèn vàng đang cân nhắc. Có vẻ như hai sếp là sếp Vũ Anh và sếp Hiếu đang chờ sếp Lan. Trong trường hợp mà sếp Lan bấm đèn xanh thì một trong hai đèn vàng này sẽ thành đèn xanh. Tôi đoán như vậy để bạn sẽ tiếp tục vào vòng sau. Nhưng mà nếu sếp Lan bật đèn đỏ thì tôi sợ rằng hai cái đèn vàng kia cũng thành đèn đỏ. Vâng. Em nghĩ là livestream có phải một cái kênh hiệu quả để điều phối một cái sản phẩm như trình duyệt có hay không? Đối với em thì kênh livestream mục tiêu chính tại thời điểm ban đầu của em ấy thì nó chỉ đơn giản là kênh giúp cho doanh nghiệp phát triển và lan tỏa độ rộng đến với rất là nhiều người. Rồi sau đó thì sẽ tuyển ra được những cái bạn mà có tiềm năng trở thành idol, dần dần họ sẽ trở thành những cái KOL lớn và sẽ đẩy mạnh thương hiệu của công ty, và lúc đó mới bắt đầu đến cái thời gian kiếm tiền. Chứ còn nếu mà để mà kiếm tiền ngay lập tức đối với các bạn livestream thì nó không hiệu quả. Một cái câu hỏi cuối cùng dành cho em. Sau câu hỏi này thì anh sẽ chuyển đèn. Anh hướng em vào cái vị trí livestream bán hàng, quản lý livestream và sáng tạo nội dung. Và chắc chắn ở vị trí này có cam kết về KPI, về doanh thu rồi. Em có tự tin dám bước ra khỏi vùng an toàn của em để nhận cái job này hay không? Lúc đầu tiên thì em không quan tâm đến cái chuyện lương, mà em sẽ quan tâm đến cái chuyện đó là ăn phần trăm doanh số. Chứ trong cái mảng này nếu mà để mà chỉ ăn lương cứng thì nó không có hiệu quả một chút gì hết. Và đối với cái thu nhập của bản thân em tại thời điểm này em cũng không quan tâm đến cái mức độ lương cứng, mà em chỉ quan tâm đến một cái chuyện đó là cam kết hoàn thành KPI và nhận mức lương như vậy. Một đèn xanh đến từ vị trí của sếp Hiếu và hai đèn xanh. Xin chúc mừng bạn. Cảm ơn hai sếp. Bạn đã đủ điều kiện để bước vào vòng cơ hội cho ai. Và sau đây thì chúng tôi sẽ mong chờ phần đưa ra offer từ phía hai sếp đã bật đèn xanh, đã bật đèn đồng ý tuyển bạn. Xin mời các sếp. Cái câu trả lời của Toàn chưa thuyết phục được anh đâu. Vân là thể hiện hỗ trợ sếp Hiếu thôi, để tạo cơ hội cho sếp Hiếu. Tức là mình là chỉ gọi là kiến tạo đúng không anh? Vâng, kiến tạo một bàn thắng đấy. Đấy. Nào, bây giờ qua búp lưng rồi này. Đấy, ngồi xuống. Rồi. Đấy, chuẩn bị chăm sóc cẩn thận. Nào, bóng đã chuyển đến cho chỗ sếp Hiếu rồi. Anh offer cho em vị trí chịu trách nhiệm sáng tạo nội dung và livestream bán hàng. Ngày hôm nay em đến đây là chỉ mong muốn sẽ tìm được một sếp có tâm và có tầm, và em nhìn thấy tất cả các sếp ở đây đều có cái điều đó, và em cam kết cái chuyện đó là sếp chỉ cần đưa ra KPI thôi, em sẽ làm mọi cách để đạt được cái chuyện đó. Một ngày em có thể ngủ 2-3 tiếng nhưng mà chỉ cần nó có KPI thôi, nó chỉ cần có mục tiêu thôi là em sẽ phấn đấu hết mình để đạt được cái điều đó. Ok. Vâng. Chị còn đang thấy thích mà mỗi đây đúng là hình mẫu một nhân viên kiểu sẵn sàng burnout và làm việc đến hết mình. Cũng là đúng một cái tiêu chí của em là làm việc bằng đam mê. Vừa rồi là các offer liên quan đến các sếp nói bằng miệng rồi, bây giờ phải là bằng chứng hẳn hoi. Chúng ta chờ đợi các offer lên hệ thống từ phía các sếp. Thưa quý vị, các sếp đã nhập phần offer của mình vào hệ thống và bây giờ tôi xin mời bạn Toàn, xin mời bạn lên đây đứng cạnh tôi. Thưa quý vị, các sếp đã đưa ra offer của mình và sau đây chúng tôi muốn bật mí tới quý vị và các sếp mức lương kỳ vọng của bạn Đức Toàn, và xin mời mức lương kỳ vọng. $30 triệu, đó là mức lương kỳ vọng của bạn Đức Toàn. Với những gì bạn đã làm cho nhiều bạn livestream kiếm tiền, rồi cũng như là công việc của bạn trước đây, thu nhập của bạn trước đây, rồi doanh thu của công ty, thì với mức lương này tôi đoán là bạn để ra tính ra là mỗi ngày đi làm là mình lấy 1 triệu đúng không? Còn sau đó là mình tính vào doanh thu với lại phần trăm các thứ mình tính thêm đúng không ạ? Bạn tính như vậy. Vâng. Và chúng ta chờ đợi xem các offer của các sếp như thế nào, có đáp ứng được mức kỳ vọng đấy không. Xin mời offer đầu tiên. Vâng, $12 triệu.
đó là pha kiến tạo của sếp Nguyễn Vũ Anh. Vâng, sếp Vũ Anh đã nói ngay là mình chỉ muốn tạo điều kiện để cho sếp Hiếu có cơ hội deal thêm với lại bạn Đức Toàn. Và vị trí mà sếp Vũ Anh offer bạn đó là Content Marketing, Livestream Marketing. Và mức lương là 12 triệu đồng. Mức này ít hơn mức bạn kỳ vọng rất nhiều. Bây giờ mới là phần hồi hộp đây này, là offer của sếp Hiếu. Xin mời quý vị. Con số nào sẽ hiện ra đây? 28.868.686 đồng. 28 triệu tức là mức ít hơn mức 30 triệu mức kỳ vọng của bạn. Bây giờ bạn có thêm một quyền nữa, đó là quyền thương lượng. Bạn muốn dùng quyền thương lượng này để thương lượng thêm với sếp Hiếu không? Có. Xin mời bạn trở lại sân khấu. Và bạn sẽ chọn sếp nào để thương lượng? Tôi chọn sếp Hiếu. Sếp Hiếu, ứng viên của chúng tôi sẽ thương lượng cùng với sếp Hiếu. Xin mời bạn. Sếp Hiếu nghĩ sao khi mà với một cái mức lương nâng lên một chút và em sẽ cam kết hoàn thành KPI và sẽ ăn mức lương theo phần trăm, thì sếp nghĩ sao về cái chuyện đó? Đầu tiên thì anh cũng phải chia sẻ với cả em là đây là cái ranh lương của công ty nên anh cũng không thể phá vỡ được. Anh cũng đánh giá khá cao cái tính cam kết của em. Tuy nhiên là anh cũng muốn nếu như chúng ta có thể hợp tác thì em phải thể hiện được những cái tố chất bên ngoài những cái mà em đã thể hiện vừa rồi. Những cái điểm mạnh gì ngoài những cái xuyên suốt từ đầu chương trình đến giờ em thể hiện thì em có thể có một cái đề xuất thì anh cũng có thể xem xét để cũng có một cái ngoại lệ. Đầu tiên thì em cũng cảm ơn cả năm sếp rất là nhiều với những thứ em vừa chia sẻ. Cái chuyện nó học thức của em không cao, em nói chuyện thì nó hơi khó, nhưng mà em dám đưa ra cái chuyện đó là tất cả các thứ em làm nó đều sẽ có cam kết, đặt KPI thì sẽ thực hiện, còn nếu không thì em sẽ cam kết không nhận lương. Nhưng mà với những cái cam kết một cách mạnh mẽ như vậy, một cái cam kết mà em rất là tự tin như thế, cũng như với những thứ mà trước đây em đã từng làm và đã từng sâu ra và em cam kết đó là những cái thứ thật ấy, mà tại thời điểm này thì em thấy là mức lương vẫn chưa phù hợp lắm, thì em xin cảm ơn các sếp rất là nhiều và sẽ hẹn là gặp tại một cái cơ hội lần sau. Xin cảm ơn. Các deal từ các sếp với bạn không được chốt và rất tiếc chúng ta đã không tìm được cơ hội cho bạn Đức Toàn. Vâng, xin cảm ơn Toàn. Cũng hy vọng là có thể chúng ta không hợp tác full time, biết đâu chúng ta lại có những cái cơ hội hợp tác part time. Vâng. Em có thể hỗ trợ cho cái kênh bán hàng livestream của bên anh sẽ tốt hơn. Anh cảm ơn em. Thực sự mà nói là tới thời điểm này thì tôi rất là tiếc, bởi vì sếp đã dành một cái sự yêu ái tuyệt vời cho mình, mà tại sao trong cái khoảng khắc đó mà vì cái tôi không chú ý nó dẫn đến một cái việc là mình mất một cái deal như thế này thì rất là đáng tiếc. Và một lần nữa xin lỗi sếp Hiếu rất là nhiều bởi vì đã phụ lòng của sếp. Hẹn là sẽ gặp lại các sếp ở trong một cái khoảng thời gian sắp tới để tôi trau dồi thêm kiến thức của mình, phát triển hơn, và lúc đó thì sẽ nhận công việc đó để cho làm sao mà nó khi mà mình nhận được cái mức lương đó mình cũng cảm thấy đó là nó rất là phù hợp với cái trình độ của mình. Và cảm ơn em rất nhiều đã đến với chương trình hôm nay. Cảm ơn em. Vâng. Tiếp theo sau đây sẽ là màn đối đầu vô cùng ngang tài ngang sức của hai chàng trai công nghệ Phạm Hoài Ân và Võ Minh Đức. Hoài Ân xuất phát điểm không theo học ngành công nghệ nên luôn phải thay đổi để thích ứng với môi trường mới. Minh Đức, chàng trai trẻ có ước muốn mang những giá trị công nghệ toàn cầu đóng góp cho sự phát triển của quê nhà. Hai ứng viên đến với chương trình với mục tiêu giành lấy những cơ hội quý giá để bứt phá trong sự nghiệp. Đức ủng hộ quan điểm là AI có dẫn đến việc hủy diệt con người không? Thì mình không ủng hộ. Tôi có câu hỏi cho cả hai người liên quan đến đạo đức của AI. Chỉ có duy nhất một người may mắn được các sếp lựa chọn. Đó sẽ là ứng viên nào? Hãy cùng tìm câu trả lời ngay sau đây. Thưa quý vị, và ngay sau đây chúng ta sẽ đến với cặp ứng viên tiếp theo. Xin mời. Phạm Hoài Ân, 28 tuổi, đến từ thành phố Hà Nội. Hơn 5 năm làm việc với vai trò là chuyên viên phân tích kinh doanh, ngoài công việc chính ra còn đi dạy về MBA. Đã từng làm việc đa dạng các lĩnh vực từ ngân hàng, thương mại điện tử, kinh doanh thông minh và Internet vạn vật. Đã từng tham gia vào hoạt động tối ưu quy trình tại công ty lớn tại Việt Nam. Có khả năng phân tích, đưa ra các insight để tối ưu cả khối hỗ trợ kinh doanh backend và các khối kinh doanh frontend của doanh nghiệp.
Tôi là một BA và tôi không học ngành công nghệ thông tin. Khi bắt đầu làm công việc của một BA thì tôi gặp phải rất nhiều áp lực. Thứ nhất đó là áp lực đồng trang lứa. Khi mà các bạn làm việc cùng với mình, các bạn thì có xuất thân từ công nghệ thông tin và các bạn thì được đánh giá rất cao. Và một điểm nữa, bản thân mình phải cạnh tranh với cả những người khác. Thế nên là tự bản thân tôi phải nỗ lực đẩy bản thân mình lên. Lý do chính mà tôi tham gia cơ hội cho ai, tôi muốn giúp cho những bạn mà xuất thân không phải học công nghệ thông tin, các bạn hiểu được đúng với bản chất của một business analyst. Võ Minh Đức, 25 tuổi, đến từ Bình Định. Tốt nghiệp ngành công nghệ thông tin, hơn 2 năm kinh nghiệm trong ngành công nghệ, đạt vị trí kỹ sư dữ liệu cấp trung và tự sáng lập điều hành công ty khởi nghiệp công nghệ sau 1 năm. Giải khuyến khích và top 10 ý tưởng khởi nghiệp của một công ty tìm kiếm giải pháp công nghệ, chứng nhận Microsoft phân tích và kỹ sư dữ liệu. Trong cuộc sống thì tôi có mục tiêu rằng mình sẽ có thể tạo ra những mô hình kinh doanh có thể vận hành một cách tự động theo quy trình và mang những cái mô hình kinh doanh đã phát triển từ nhiều nơi trên thế giới về áp dụng cho sự phát triển của quê hương của mình. Sắp tới giờ lên sân khấu thì tôi cảm thấy rất là hồi hộp bởi vì không biết đối thủ của mình là ai cũng như là chủ đề của phần thi sắp tới là gì. Nhưng tôi sẽ thể hiện cái sự quyết tâm của mình đến với chương trình với mong muốn cơ hội được thay đổi, chuyển mình từ một người làm kỹ thuật sang một người làm quản lý. Chào mừng Hoài Ân và Minh Đức đã đến với chương trình Cơ hội cho ai. Chỉ cần nghe qua phần giới thiệu thì các em cũng có thể biết rằng là hôm nay sếp nào sẽ là đối tượng mà các em cần phải nhắm đến chính rồi. Và sau đây anh sẽ dành ra một ít phút để cho các em tự giới thiệu về bản thân. Xin mời Hoài Ân. Em xin chào các sếp ạ. Em là Phạm Hoài Ân, năm nay em 28 tuổi, em đến từ Hà Nội. Hiện tại em đang là Business Analyst, chuyên viên phân tích nghiệp vụ. Cá nhân bản thân em đang thấy là mình đang gặp phải một mối đe dọa rất lớn từ các bạn trẻ khi mà em thay đổi môi trường khá là nhiều. Và em nhận ra là các bạn trẻ hiện tại các bạn có rất nhiều điểm mạnh, các bạn có rất nhiều khả năng phát triển. Vì vậy em đến với cơ hội cho ai nhằm tạo ra một sự bứt phá trong sự nghiệp của mình và được làm việc trực tiếp với các sếp để tạo ra cho mình những cơ hội để phát triển bản thân mình. Xin cảm ơn các sếp ạ. Vâng ạ, xin cảm ơn Hoài Ân. Và sau đây xin mời bạn Minh Đức tự giới thiệu về bản thân mình. Xin mời em. Dạ, xin chào các sếp ạ. Em là Đức, 25 tuổi, đến từ thành phố biển Quy Nhơn xinh đẹp. Đến với chương trình Cơ hội cho ai thì em có một khát vọng chuyển mình từ một chàng kỹ sư công nghệ sang một nhà quản lý. Thì mỗi chúng ta sinh ra đều có một cái sứ mệnh riêng. Chúng ta sẽ tuyệt vọng khi không biết rằng là mình sẽ sinh ra, mình mong muốn làm việc gì và là trở thành ai. Em cũng từng có một cái khoảng thời gian dài như vậy. Và rồi em tự hỏi với vũ trụ rằng mình sinh ra với 10 hoa tay. Về mặt tâm linh có những cái đặc điểm về lãnh đạo như là lông mày sư tử hay là con thuyền bát nhã. Tuy nhiên là mình không biết được cuộc đời mình sẽ mong muốn trở thành ai. Thì cái khoảng thời gian dịch Covid 2021 em may mắn được trở về quê và được làm việc tại một trong top 5 công ty công nghệ hàng đầu tại Việt Nam với vai trò là kỹ sư dữ liệu. Em cũng đã phát hiện ra rằng mình có thể đảm nhận được nhiều vai trò khác nhau và khả năng thích ứng cao. Do vậy là sau 1 năm thì em cũng đã vươn mình đến vị trí là kỹ sư dữ liệu cấp trung. Trong thời điểm này em cũng đã tự mình thành lập và khởi nghiệp một công ty startup công nghệ với những cái lĩnh vực về giải pháp dữ liệu, về kinh doanh thông minh. Em nhận ra rằng mình là một người mang con số chủ đạo 11, sẽ cho đi nhiều hơn là nhận lại, sẽ giúp được nhiều người hơn là giúp chính mình. Vì vậy đến với chương trình Cơ hội cho ai, em mong muốn vị trí là nhà quản lý để có thể có cơ hội giải quyết những cái vấn đề còn tồn đọng trong xã hội nhiều hơn và rộng hơn, cũng như là mang những cái công nghệ toàn cầu về cho sự phát triển của quê nhà. Vậy em cảm ơn ạ. Xin cảm ơn hai em. Thưa quý vị, ngay sau đây chúng ta sẽ cùng đến với chủ đề của vòng đối mặt. Xin mời. Chủ đề số 3. Nhiều người trong giới công nghệ hiện nay kêu gọi tạm dừng phát triển trí tuệ nhân tạo do lo ngại AI có thể hủy diệt nhân loại. Quan điểm của bạn như thế nào về việc này? Hai em có 3 phút để chuẩn bị. 3 phút, bắt đầu! Chúng ta đã hết thời gian để chuẩn bị.
Và để chọn ra ai là người trình bày trước thì chúng tôi sẽ nhờ ánh đèn của sân khấu trong trường quay của Cơ hội cho ai. Ánh đèn chụm vào ai cuối cùng thì người đó sẽ là người trình bày trước. Xin mời. Ánh đèn đã dừng lại ở Minh Đức và bạn sẽ là người trình bày đầu tiên quan điểm của mình. 2 phút dành cho bạn, bắt đầu. Dạ, theo em nghĩ là về mặt AI càng ngày càng phát triển, nó là về mặt tích cực chứ không phải là tiêu cực, và chúng ta nên ủng hộ việc AI ngày càng phát triển hơn. AI hiện tại đã áp dụng và đang áp dụng trong các tập đoàn, trong các công ty và đa lĩnh vực, giúp cho con người có thể giải quyết những cái vấn đề nhanh hơn. Ví dụ như ChatGPT, thay vì một bạn nhân sự có thể làm một công việc trong vòng 8 tiếng thì bạn có thể làm một công việc đó trong vòng 4 tiếng, và cũng như là bạn có thể làm gấp đôi lượng công việc của người khác hơn nhờ có AI. Hiện nay thì AI đang phổ cập đến những bạn sinh viên, học sinh nhiều hơn, thì AI giúp cho các bạn không có điều kiện để đi học một trung tâm hay gia sư nào đấy, thì AI chính là một người bạn đồng hành của các bạn đó. Cũng như là những người đi làm, trong môi trường đi làm có thể mình không tìm được một mentor nào kèm cặp mình, thì AI sẽ giúp mình giải quyết những cái vấn đề trong cuộc sống làm việc và giúp mình có thể chạy deadline tốt hơn ạ. Đức ủng hộ quan điểm là AI có dẫn đến việc hủy diệt con người không? Ở đây chưa thấy Đức nói về việc Đức có ủng hộ hay không? Hiện tại thì mình không ủng hộ rằng là AI có đến mức là hủy diệt con người. Rồi, thế Đức có thể nêu ra được những cái hạn chế khi mà AI phát triển được không? Bởi vì mọi thứ nó đều có hai mặt của nó. Nếu mà AI phát triển quá mạnh thì con người sẽ dễ bị ỷ lại, bị phụ thuộc và lười tư duy. Tuy nhiên là họ phải tự chủ bản thân mình, tự chủ ý thức của mình rằng mình sử dụng AI với mục đích phục vụ tốt để phát triển những cái kỹ năng của bản thân trong tương lai, chứ không phải mình ỷ lại giải quyết một cái vấn đề hiện tại và mình sẽ bị thụt lùi trong tương lai ạ. Vậy thì ai sẽ là người quyết định xem là sử dụng AI là tốt hay không tốt? Người quyết định chính là mình chứ không phải là bất kỳ ai trong cuộc đời này cả. Và ngay sau đây chúng ta sẽ đến với phần trình bày quan điểm của Hoài Ân. Và 2 phút dành cho bạn, bắt đầu. Quan điểm của em là em không ủng hộ cái luận điểm AI sẽ gây ra sự hủy diệt cho loài người, cho nhân loại. Lý do em không ủng hộ là bởi vì thứ nhất là AI được tạo ra nhằm với tạo ra rất nhiều mục đích khác nhau. Thứ nhất là tăng được trải nghiệm người dùng. Thứ hai, AI được tạo ra để tăng năng suất lao động. Từ khi mà AI được ứng dụng vào, con người có thể làm được mọi việc nó nhanh hơn hẳn. Theo quan điểm của em, để hủy diệt loài người một cách nhanh nhất thì chúng ta sẽ cần phải có vũ khí. Thì AI thì các cái hệ thống vũ khí hủy diệt hàng loạt. Theo như em tìm hiểu thì hiện tại nó đang chạy trên các thiết bị nó rất là lỗi thời. Nó được tạo ra từ rất nhiều năm trước và nó phải dùng những cái công nghệ cũ như là đĩa mềm để nó kích hoạt hệ thống, ví dụ như hệ thống hạt nhân. Thì như vậy em cho rằng là để AI có thể hủy diệt ngay lập tức là không thể. Tuy nhiên chúng ta cần phải cẩn thận, bởi vì khi mà chúng ta phát triển AI quá nhanh thì nó sẽ vô tình chung nó tạo ra một cái sự ỷ lại. Và tiếp đến nữa thì ảnh hưởng của AI đối với cả thị trường lao động. AI tạo ra rất nhiều các cái công việc mà từ trước đến nay nó chưa có. Ví dụ như công việc hiện tại của em đang làm, hoặc là công việc của Đức, đó là Data Analysis. Hiện tại thì cũng có một con AI rất là nổi như là ChatGPT đang làm khuynh đảo cộng đồng. Không biết là anh đã từng dùng qua ChatGPT chưa và cũng đã áp dụng ChatGPT trong công việc của mình chưa? Mình đã từng dùng qua ChatGPT, thậm chí mình dùng cả Bing, mình cả Google Bard. Tuy nhiên cái bản chất của con ChatGPT đó là việc nó collect các cái thông tin nó được public trên mạng và nó tổng hợp lại và nó đưa ra được các cái nhận xét dựa trên cái thuật toán của nó. Vì vậy nên là gần như là cái việc mình áp dụng được nó vào trong công việc của mình nó rất là 50-50. Anh bảo ChatGPT là AI là đi thu thập thông tin, thật ra AI là thu thập là cái bước đầu, còn ngoài ra thì nó sẽ là tự thông minh và phát triển hơn. Thì anh bảo là AI sẽ làm lay off, là sa thải rất là nhiều công việc khác. Thì trước khi có công nghệ ô tô, có xe máy thì con người cũng đi bằng xe kéo. Anh nghĩ sao về quan điểm này? Mình không nói là AI sẽ tạo ra trường hợp lay off, mà AI sẽ tạo ra những công việc làm mà nó mới. Và khi mà cái mức độ thông minh của con người tăng lên, nó phải tạo ra những cái công việc mới để nó đáp ứng được, để nó tăng cái tính cạnh tranh lên của cả doanh nghiệp. Và AI cũng như vậy, khi mà AI quá phát triển thì vô hình nó sẽ tạo ra những công việc mới nó liên quan đến AI. Tuy nhiên thì con người sẽ phải phát triển tiến hóa để phù hợp với thị trường. Vâng, hết giờ rồi. Và phần tranh biện của các bạn đã khép lại. Thưa quý vị, vừa rồi hai ứng viên của chúng tôi đều đến từ các ngành nghề công nghệ và họ cũng nhận một chủ đề tranh biện mang đầy tính công nghệ. Ở đây thì có những sếp chuyên về công nghệ và có những sếp thì làm trong những ngành nghề khác, nhưng tôi nghĩ việc đấy không có khác biệt nhiều, bởi vì ngành nghề nào bây giờ cũng đều phải có sự hỗ trợ của công nghệ và áp dụng công nghệ rất nhiều. Công nghệ là một công cụ rất mạnh và doanh nghiệp nào cũng cần phải có cả. Chính vì thế tôi tin rằng đây là hai ứng viên mà cả 5 sếp đều đang hướng đến. Sau đây sẽ là phần hỏi đáp giữa các sếp và hai bạn ứng viên của chúng tôi. Câu hỏi á, nó rất là rộng và cứ nói về AI nhưng mà cũng không nói loại AI nào. Anh nghĩ là từ phía Đức thì
Ngoài cái rủi ro về lao động mất công việc hay là này kia, có cái rủi ro khác nào với AI không? Nếu mà mình không nhận thức được bản thân mình, tự kiểm soát được bản thân mình sẽ bị phụ thuộc và sẽ lười tư duy sáng tạo, đổi mới hơn nếu mà mình lạm dụng AI. Tôi có câu hỏi cho cả hai người liên quan đến đạo đức của AI. Các bạn sẽ lập trình một cái xe ô tô không người lái chạy trên xa lộ và sẽ gặp một người chạy tạt ngang qua. Nếu phanh xe lại để không đâm chết người đấy thì bạn sẽ bị cái ô tô đi sau đâm chết bạn. Tạt phải, tạt trái thì sẽ gây tai nạn chết người ở hai làn đường bên cạnh. Nếu mà chạy thẳng thì sẽ đâm chết người ở phía trước. Vậy thì nếu lập trình xe không người lái, bạn sẽ lập trình như nào? Thì thật ra AI cũng đã áp dụng cho những công nghệ như xe Tesla rồi, nhưng mà vẫn có một phần con người phải điều khiển. Câu trả lời của em là sẽ không lập trình cái tính năng không người lái. Ô tô lúc đấy bắt buộc phải xử lý. Thì nó sẽ phụ thuộc vào cái người lái, cái người đang ngồi trên cái ghế, cái vị trí lái, chứ sẽ không thể nào mà AI sẽ được quyền đưa ra cái quyết định Anh đấy. rất xin lỗi em, chắc là em chưa ngồi xe không người lái bao giờ. Thật sự là em chưa. Vâng. Khi em đang ngồi ví dụ như trên xe một cái Tesla hoặc là trên một cái VinFast VF8 chạy chế độ autopilot tại trên đường cao tốc Mỹ thì về cơ bản là em có thể khoanh tay ngồi nói chuyện với người bên cạnh rất thoải mái. Cứ khi nào mà nó cần báo động là em phải cầm tay lại vô lăng thì nó sẽ có hệ thống cảnh báo và lúc đấy em mới quay lại em đặt tay lên vô lăng. Hiểu ý không? Vâng. Và cái thời gian quay lại giữ vô lăng là không đủ, vì vậy xe phải tự quyết định, và cái này không liên quan đến trình độ công nghệ, chỉ liên quan đến đạo đức khi lập trình AI. Đây là khỏi quan điểm thôi, em không cần phải phòng ngừa. Thì em sẽ lập trình thế nào? Em có hai quan điểm nó đối lập với nhau. Thứ nhất là quan điểm của em về mặt đạo đức đối với xã hội thì là mình sẽ là người dừng. Còn đối với quan điểm là về mặt kinh doanh, về business, đó là mình sẽ không dừng. Mình phải đảm bảo an toàn cho người dùng. Thế thì chiếc xe không người lái của em sẽ không bao giờ được bán ra xã hội, bởi vì nó được thiết kế là sẵn sàng có thể đâm chết người để cứu bản thân mình. Vâng. Đấy là một câu hỏi mà dành cho hai chàng trai công nghệ về tìm hiểu để trả lời. Và đây là câu trả lời cực khó luôn. Khó ơi là khó. Không, mình không biết được quan điểm của sếp như thế nào. Và mình không biết được rằng là cái câu trả lời của mình nó có phù hợp và nó có đúng với đạo đức và nó lại còn phù hợp với quan điểm của sếp hay không nữa. Đúng sai nó lại phụ thuộc vào cái góc nhìn của mỗi người. Như cái câu hỏi đấy nó hiện tại đến bây giờ cũng chưa có ai thì có thể trả lời được. Cái đấy là câu hỏi rất là khó. Và thêm thông tin cho các ứng viên là sếp Tiến cũng là người thường xuyên được nhân viên ở công ty mang ra để thử nghiệm xe. Tức là khi chúng tôi vận hành các cái phần mềm để cho nó chạy thử vòng quanh cái campus của công ty ấy, là người duy nhất đủ điều kiện để ngồi trên cái xe ấy là chủ tịch. Vâng, tại vì lúc ấy chả nhẽ chủ tịch lại không dám thử thì nhân viên làm sao dám thử được. Biết là tôi đã ngồi trên những chiếc xe không người lái chạy trong khu công nghệ cao và để cho nó hồi hộp thì bọn tôi quyết định tháo vô lăng ra. Em có đọc về bài đấy không ạ? Dạ vâng. Vâng, nhưng mà sếp Tiến vẫn ngồi đây được thì bạn biết là cũng chắc là an toàn thôi. Vâng, xin mời các sếp khác ạ. Tôi rất là ấn tượng với màn tranh luận của hai bạn và tôi đồng ý với các bạn là AI ra đời thì giúp cho công việc mượt mà hơn, hiệu quả hơn và giảm thiểu được chi phí cho doanh nghiệp. Chẳng hạn bây giờ giáo viên của chúng tôi nhé, trước đây các bạn ấy phải dùng 8 giờ để soạn ra một lesson 45 phút giảng dạy cho các bạn. Nhưng bây giờ khi ChatGPT ra đời thì giáo viên chúng tôi chỉ còn sử dụng 1/3 số giờ. Vậy thì các bạn có nghĩ rằng nó sẽ làm thui chột cảm xúc cũng như là cái sự sáng tạo mãnh liệt trong con người mà vốn nó đang là mạnh nhất từ trước đến nay không? Mình đặt mình vào một địa vị đó là mình là một người làm việc. Đôi khi chất lượng đi xuống một chút nhưng việc mình nhanh hơn, mình thể làm được nhiều việc khác hơn thì nó vô hình chung nó sẽ tạo cho mình cái tâm thế là mình ỷ lại. Nó tạo ra cái xe lớn cho xã hội, đó là việc mọi người sẽ bị giảm cái sự sáng tạo của mình xuống và cái sự tâm huyết đối với tất cả công việc nào đấy do bản thân mình làm không nhiều. Dạ, theo em thấy thì AI không thể nào mà tác động làm thay đổi chúng ta được, chỉ có chúng ta thay đổi chúng ta. Và nếu những giáo viên thay vì dạy 45 phút và nhờ cái AI và mình giảm số giờ xuống còn dạy 15 phút thì mình có cái cơ hội để mình thỏa sức sáng tạo với những cái tiết học, thu hút học sinh hơn và cũng có thể dạy được nhiều học sinh hơn. AI sẽ đóng góp những cái mặt rất là tích cực. Còn mặt tiêu cực thì tôi đang thấy rằng giáo viên của tôi nếu sử dụng ChatGPT nhiều quá để soạn lesson thì cái khả năng truyền cảm hứng thiếu lửa trong lớp học. Thì đấy là một thứ mà con người cần phải cân bằng. Lúc nãy trong luận điểm của Đức ấy, Đức nói rằng là AI giải quyết được vấn đề trong việc học nếu như mà người học không có khả năng có mentor, đúng không? Thì Đức có thể chia sẻ thêm về cái luận điểm này không? Bởi vì tôi khá là quan tâm đến nó đấy. Em là một người học IELTS, học TOEIC
và em chưa có những cái điều kiện để mình có thể học gia sư và các trung tâm. Hiện nay các trung tâm dạy tiếng Anh, dạy những cái khóa IELTS TOEIC đến hàng chục triệu trở lên thì nó sẽ là khó khăn cho những cái bạn học sinh, sinh viên. Thì nhờ cái AI cũng như là một người gia sư có thể giúp em có thể trả lời những câu hỏi ngay lập tức và em hiểu được những cái vấn đề của mình đang cần giải quyết là gì. Thi IELTS và TOEFL ấy, nó có rất là nhiều tricks. Nó không chỉ là bạn thi tiếng Anh mà nó có rất nhiều những cái tiểu xảo và mẹo trong đấy để bạn thi. Và tôi không nghĩ rằng là AI có khả năng chỉ cho bạn những cái mẹo đấy. Vậy Đức có thể nói rõ luận điểm này thêm một tí nữa được không? Dạ theo em thì TOEIC hay là IELTS nó cũng là chỉ là ngôn ngữ để chúng ta có thể giao tiếp được và chúng ta hiểu được, nói được. Còn về mặt AI nó chỉ là một gia sư trực tiếp cho mình thì mình có thể tham khảo từ rất là nhiều nguồn trên internet uy tín khác, từ những cái bài blog của những trung tâm khác uy tín hơn để mình có thể check lọc và mình đưa ra những kỹ năng tốt hơn cho mình, chứ không phải là mình cứ bị phụ thuộc vào AI là mình làm theo ChatGPT là tôi sẽ có một cái điểm IELTS hay TOEIC cao được. Đức ơi, có phải em là người Bình Định không? Dạ. Em có muốn quay về Quy Nhơn làm việc? Dạ, hiện tại thì em đang làm online ở Quy Nhơn ạ. Bọn anh mong muốn biến Quy Nhơn thành thung lũng AI của Việt Nam. Dạ, em cũng có mong muốn là mang những công nghệ toàn cầu và phát triển cho quê hương mình ạ. Dạ. AI là một công cụ rất mạnh và cũng như một con dao sắc, vừa có tác dụng nhưng mà cũng phải cẩn thận với nó cũng sẽ có sự nguy hiểm. Chắc là các sếp đã có trong tay quyết định của mình. Ai sẽ là người được các sếp chọn nhiều hơn để bước vào vòng chinh phục? Xin mời các sếp thể hiện lựa chọn của mình vào trên iPad của hệ thống. Tranh thủ anh nói chuyện với Đức. Dạ. Anh rất là yêu Quy Nhơn. Dạ. Cách đây đúng 6 năm khi lần đầu tiên anh đến thăm Quy Nhơn và anh đã quyết định thuyết phục anh Trương Gia Bình thành lập ở FPT tại Quy Nhơn, và bây giờ đang có đại học ở Quy Nhơn, đang có trường phổ thông ở Quy Nhơn và đặc biệt là trung tâm AI của FPT tại Quy Nhơn. Em cũng được biết là biển Quy Nhơn là một trong những biển hiếm hoi Việt Nam có cá mập. Từ ngày phát hiện ra cá mập ở biển Quy Nhơn thì số lượng các ông đưa vợ đến tắm đông hơn hẳn. Vâng, tôi mới kể chuyện cá mập ở Quy Nhơn. Nghe cá mập thì mọi người thấy khủng khiếp đúng không ạ? Hóa ra là con cá mập ở Quy Nhơn ấy, nó bé bằng con cá thu thôi. Cái cá mập ở Quy Nhơn nó rất là buồn cười. Có nhập Quy Nhơn ấy mà cứ ai tên là Dũng đến ấy là thế nào là rình nó cũng đớp cho phát. Vâng. Lại thế ạ. Vâng. Cảm ơn sếp Tiến. Thưa quý vị, chúng ta đã có kết quả bình chọn từ các sếp và xin mời hai ứng viên các bạn cùng nhìn lên màn hình. Chúng tôi sẽ bật mí cho các bạn về kết quả bình chọn và xin mời kết quả bình chọn. 4 trên 5 sếp bình chọn cho Phạm Hoài Ân và chỉ 1 trên 5 sếp bình chọn cho Võ Minh Đức. Anh Tiến, em khẳng định ý, chắc chắn 1 trong 5 kia là anh. Đến lượt bạn này anh không tham gia được không? Bởi vì em sẽ mời anh đi ăn cá mập ở Quy Nhơn và mời bạn đến. Tức là em quyết tâm chốt bạn Ân này đúng không? Thực ra mà nói chàng trai Ân, một chàng trai Hà Nội như này rất là hay ho đấy. Nếu mà về mặt gọi là tình cảm bình thường thì tôi sẽ chọn bạn Ân. Nhưng tình cảm cá nhân của tôi với Quy Nhơn là rất đặc biệt. Dạ vâng. Thế kiểu như là phải bấm như thế này đúng không? Thì đúng, đấy. Bây giờ chúng ta, đây anh bấm anh giữ quyền nha. Cảm ơn anh. Cảm ơn các sếp, đặc biệt cảm ơn sếp Lan đã đến để nhắc nhở sếp Tiến ngay là anh phải có trách nhiệm với sự lựa chọn của mình. Vâng, tôi rất thích cái sự nhắc nhở đấy. Xin chia sẻ cùng với em. Rất tiếc là ít sếp chọn mình quá. Vì có thể là do đặc thù của công việc của các sếp thì các sếp sẽ lựa chọn những ứng viên phù hợp với công việc của mình. Tôi vừa được một trong những người giỏi AI thứ nhì của FPT. Thứ nhì thôi ạ. Thứ nhất thì tôi cũng không rõ lắm. Giám đốc của FPT Software về AI tại Quy Nhơn có một lời mời Đức sẽ đến thăm và sẽ có một câu chuyện tiếp theo trong tuần tới. Cảm ơn sếp Tiến ạ. Sếp Tiến cực kỳ có trách nhiệm với bình chọn của mình. Xin cảm ơn em. Sau khi nhận được kết quả thì tôi cảm thấy là hài lòng bởi vì là mình đã được nhận sự chú ý từ sếp Hoàng Đăng Tiến và cũng được sếp ngỏ lời ghé thăm tới FPT Quy Nhơn. Quy Nhơn là quê hương của tôi và tôi cũng có những cái khát vọng đưa những cái công nghệ trên thế giới về phụng sự cho sự phát triển của quê hương. Và thưa quý vị, chúng ta sẽ cùng đến với vòng chinh phục. Thưa quý vị, trước khi Hoài Ân đến với phần chinh phục của mình thì tôi sẽ mời bạn làm một thủ tục rất quan trọng. Đây là chiếc vali mà bạn đã giành được và
Bây giờ bạn sẽ có quyền để nhập mức lương kỳ vọng vào đây. Xin mời em. Và mức lương kỳ vọng của em đã được lưu vào hệ thống. Tôi nghĩ mức này cũng được đấy các sếp ạ. Và mức này cũng là mức mà khá là khả quan. Nếu như các sếp mà đặc biệt là chuyên về ngành công nghệ thì tôi nghĩ mức này khá là quen thuộc. Và tôi cứ nói trước như thế. Sau đây sẽ là phần hỏi đáp của 5 sếp để dành cho ứng viên của tôi, bạn Hoài Ân. Sếp Tiến là đã quyết định là không chọn luôn đúng không ạ? Sao mà phải bật đèn đỏ luôn ạ? Vâng, thôi chót lỡ rồi. Chót lỡ rồi đấy. Sếp Lan thấy chưa? Lợi thế của chị là cực kỳ mạnh mẽ luôn. Chị chỉ cần sang nói luôn là anh không được tuyển bạn này. Bây giờ em mới phát hiện ra là tại FPT những lãnh đạo lại còn quân tử nhất ngôn. Vâng. Và đấy là lý do vì sao người người ngưỡng mộ. Và em rất ngưỡng mộ cảm anh. ơn sếp Lan với sếp Tiến đã pressing ngay từ đầu chương trình, trước khi chương trình chinh phục diễn ra. Phần chinh phục diễn ra. Nhận được lời khen của chị Lan là phải mất đi một cơ hội lớn để được gặp em Ân. Vâng. Chúng ta sẽ bước vào phần chinh phục ngay sau đây với một sếp đã chắc chắn đưa giơ nút không tuyển màu đỏ, đó là sếp Tiến. Em giỏi nhất ở chỗ nào? Em mạnh nhất ở điểm nào? Em mạnh nhất là về phân tích ạ. Hiện tại thì mọi người đang nhìn nhận là Business Analyst là cái ngành chỉ dành riêng cho ngành công nghệ. Thế tuy nhiên thì quá trình mà em làm việc và quá trình mà em học hỏi thì em nhận ra là không chỉ đơn thuần là công nghệ mà bất kỳ dù là thời trang hay là dù là F&B hay là dù là xây dựng thì tất cả nên có Business Analyst, bởi vì Business Analyst là người phân tích dựa trên các cái pain point và mang lại những cái thay đổi nó có giá trị cho doanh nghiệp. Em coi EIX nó là một công cụ, nó là một kỹ năng cần để em phân tích data của em nó đủ dùng để nó hiểu được với các cái business metric của các cái chỉ số kinh doanh của các công ty. Em đã có kinh nghiệm BA một sản phẩm về công nghệ giáo dục nào chưa? Em đã có kinh nghiệm về tìm hiểu và hệ thống LMS. Thật sự là nó có rất nhiều các hệ thống liên quan đến giáo dục khác nhau. Bởi vì các hệ thống giáo dục khác nhau nó không đơn thuần chỉ là mỗi learning LMS, mà nó có thể là các hệ thống về livestreaming, nó có thể là các cái hệ thống về phân phối nội dung, hoặc nó có thể là các cái hệ thống để mà tương tác quản lý học viên hoặc quản lý học sinh. Hiện tại thì đó là em chưa được trải nghiệm hết. Thì cái mà em tư vấn cho các sếp nó sẽ phải xoay quanh mục tiêu, đó là các sếp muốn gì, các sếp cần gì, sau cùng các sếp muốn làm nó như thế nào đấy ạ. Ân có thể nêu một vài ví dụ về việc mà BA áp dụng cho thời trang được không? Vì như Ân nói là Ân đến mục đích là muốn chia sẻ cái việc rằng BA không chỉ dành cho mỗi công nghệ mà nó còn dành cho ngành khác. Thật ra thì về thời trang như em biết, cái thời điểm mình lên ý tưởng và cái thời điểm mà mình sản xuất không phải là cứ khi mình lên ý tưởng được ngay là mình sẽ có thể triển khai được ngay. Bài toán ở đây nó không đơn thuần chỉ là bài toán mình bán hàng như thế nào, mà nó còn phải bài toán mình cung ứng. Cái chi phí về tồn kho nó cũng rất là quan trọng. Anh có một câu hỏi dành cho em. Đối với vị trí BA ấy, thì đầu vào của em là các con số. Vậy đầu ra của em là gì? Đầu ra của bọn em là các đề xuất về thay đổi. Bọn em chỉ ra được là mình nên thay đổi như thế nào và nó sẽ có tác động đến các cái chỉ số như thế nào, và bọn em dự đoán được các cái chỉ số đấy nó tăng giảm như thế nào. Các hàng hóa của sếp Linh và hàng hóa của sếp Hiếu đều là mình phải có một chuỗi cung ứng tốt, đủ tốt để mình đáp ứng được cái nhu cầu bán hàng. Tuy nhiên thì hàng hóa của sếp Hiếu sẽ yêu cầu một chỉ số đặc thù hơn, đó là chỉ số xoay vòng tồn kho. Bởi vì hàng hóa của sếp Hiếu nếu như mà qua cái thời điểm mà tồn kho đấy thì coi như là mình bỏ, mình không được phép bán hàng. Còn hàng hóa của sếp Linh thì có thể vẫn tiếp tục bán hàng thoải mái và có thể giảm giá để thu hút thêm khách hàng, để đẩy cái tồn kho đi. Vâng. Đơn giản là đầu ra của em sẽ là những giải pháp đúng không? Vâng ạ. Ok, anh cảm ơn em. Cái gì em trả lời được nhưng mà nó cứ chung chung á. Em có thể cho một cái ví dụ cụ thể mà trong công việc BA của em là một cái sản phẩm mà em tự hào, và cái đóng góp riêng của em là cái gì và nó thể hiện được cái kết quả như nào ấy? Thật ra thì đối với em thì tự hào thì sản phẩm nào em cũng tự hào. Tuy nhiên thì em có hai thứ khiến em tự hào nhất. Thứ nhất đó là khi mà em làm sản phẩm về lĩnh vực thương mại điện tử. Sản phẩm của em nó là một hệ thống, nó nhằm kết nối giữa các sàn thương mại điện tử rất nổi tiếng hiện nay tại Việt Nam. Đối với một hệ thống quản lý bán hàng kho nó đã có sẵn, nó tác động đến người dùng, nó ảnh hưởng đến người dùng là nó sẽ giúp cho người dùng có thể quản lý tồn kho một cách tập trung. Và trong hệ thống các cái điểm bán hàng khác nhau, nó khiến em tự hào nhất đó là sản phẩm mình nó thực sự nó mang lại giá trị, và nó thực sự nó thay đổi cái quy trình về quản lý bán hàng trước khi mà sản phẩm của bọn em nó đưa vào thị trường. Cụ thể cái vai trò của em trong đấy là cái gì? Đầu tiên là em làm một BA member, bọn em dưới một người quản lý sản phẩm, và sau đó thì dần dần em là key member chính. Em là một người leader nhưng không có chức danh. Em lead các bạn BA bên dưới em, và khi mà em lead thì em có training đào tạo cho các bạn ấy. Khi một dự án mà cần đẩy nhanh tiến độ đòi hỏi em phải làm thâu đêm hoặc là thứ bảy chủ nhật và nghỉ vào những ngày khác, thì em có sẵn sàng cho cái... Thật ra thì miễn là có trả lương là được ạ.
đã có 3 đèn xanh, Vâng. tức là bạn sẽ có 3 offer cho vòng tiếp theo. Bạn Ân thân mến, chúng ta sẽ bước vào vòng tiếp theo có tên là cơ hội cho ai. Xin chúc mừng bạn. Và với 3 sếp bật đèn xanh, đồng nghĩa là bây giờ bạn sẽ có 3 người gửi tới bạn những offer. Và xin mời các sếp sẽ đưa ra offer của mình với ứng viên của chúng tôi, bạn Hoài Ân. Anh sẽ phơ em vào vị trí trưởng nhóm dự án SBU, Strategic Business Unit, đơn vị kinh doanh chiến lược. Anh mong muốn dựa vào những cái yếu tố phân tích dữ liệu của em và đưa ra những cái giải pháp để tạo ra những cái đột phá trong kinh doanh. Trong nội bộ Cococ thì có cái vị trí BA cho sản phẩm về trình duyệt, sản phẩm về công cụ tìm kiếm và sản phẩm về một số nội dung khác như tin tức, giáo dục. Anh offer vị trí đấy, anh nghĩ là cái vị trí đấy ở Cococ nó sẽ hơi khác với cái kinh nghiệm của em á. Ở đây là không có khách hàng. Thế thì ở đây mình phải làm như nào? Mình tìm một cái tệp người dùng cụ thể, đúng không? Mình hiểu cái nhu cầu của họ. Có lúc họ không nói, đúng không? Nhưng mà mình phải tìm hiểu qua dữ liệu, qua nghiên cứu và sau đó thì mình đưa vào sản phẩm của mình. Và cái ở đây anh nghĩ là nó rất là hay vì mình xây dựng một cái sản phẩm cho rất nhiều người dùng. Thì nếu mà mình làm tốt cái việc đấy thì có cái ảnh hưởng, nó có ý nghĩa. Đấy thì anh cho cái vị trí Business Analyst trong team sản phẩm. Tôi sẽ offer bạn ấy vào vị trí Senior BA kiêm luôn UI UX, là hai cái kinh nghiệm của bạn ấy thì đều đang ứng dụng được vào chuỗi tôi. Bạn vẫn có con đường rộng mở để thăng tiến đến vị trí Manager. Chúng tôi muốn các sếp hiện thực hóa offer đấy bằng cách là nhập vào offer đấy vào hệ thống ở trên iPad. Như vậy là các sếp đã đưa ra offer của mình lên hệ thống và hệ thống đã ghi nhận. Đây sẽ là phần cực kỳ hồi hộp khi chúng ta xem giữa các offer của các sếp và mức lương kỳ vọng của Hoài Ân sẽ như thế nào. Xin mời Hoài Ân trở về vị trí này bên cạnh tôi. Xin mời bạn. Và sau đây chúng tôi sẽ bật mí tới quý vị khán giả cũng như các sếp. Mức lương kỳ vọng của Hoài Ân là bao nhiêu? Xin mời. $35 triệu đồng. Tôi vừa mới nói mức lương thôi thì tôi thấy là phía dưới ghế ngồi của các sếp thì có một người đã là như thế này. Không biết thế nào. Nhưng mà tôi vẫn hồi hộp lắm nhé. Vừa rồi chỉ là lướt qua vậy thôi. Anh em mình chưa biết thế nào đâu. Tâm trạng em bây giờ như thế nào? Em thấy nó cứ lẫn lộn nhỉ ạ. Lẫn lộn à? Lẫn lộn gồm có những cái gì lẫn lộn với nhau nào? Một nửa nó vui, một nửa nó hồi hộp ạ. Một nửa vui và hồi hộp. Tôi nghĩ là 100% là vui đấy. Tại vì là vui và hồi hộp thì nó cũng na ná nhau thôi. Không có gì căng thẳng cả. Anh em mình sẽ có 3 cơ hội và anh em mình phải mở lần lượt. Bởi vì là mở ra cơ hội nào phải có từ mức bằng cho đến là mức vượt với mức lương kỳ vọng của em thì cơ hội đấy mới được gọi là thành công. Còn nếu không thì mình sẽ phải thương lượng. Xin mời offer đầu tiên của các sếp. $31.868.686 đồng. Vâng. Đến từ sếp Nguyễn Trung Hiếu, 31 triệu. Anh nghĩ là cái phần hồi hộp của em nó tăng lên dần rồi đấy. Tại vì là 1 trong 3 cơ hội của em, 1 trong 3 offer của em đã dưới mức kỳ vọng. Vâng ạ. Xin mời offer thứ hai. $32 triệu đồng. Đó là mức lương offer của sếp Nguyễn Vũ Anh, BA in Product Team. Hơi tiếc một tí, thấp hơn mức kỳ vọng của em 3 triệu đồng. Bây giờ thì cái phần hồi hộp của bạn có khi nó rơi vào phía tôi chứ không phải là ở ứng viên của chúng tôi nữa. Vì có vẻ bạn tâm thế cũng thoải mái lắm. Tại vì có thể lúc nãy bạn nhìn lướt qua một sếp ở dưới làm động tác ăn mừng. Chúng ta hy vọng vào offer đấy đúng không ạ? Vâng. Vâng. Chúng ta sẽ đến với offer cuối cùng. Liệu hy vọng của chúng tôi có căn cứ hay không? Chúc mừng em. Vâng. Tôi nghĩ là niềm vui đến đột ngột quá và ứng viên của chúng tôi đứng đần ra vì bạn cũng không biết phản ứng thế nào. Đó là offer đến từ sếp Nguyễn Thị Ngọc Lan
vị trí Senior BA kiêm UI UX tham gia vào văn hóa đọc và chạy. Vì sếp có hỏi là bạn có đọc hay là có tập môn thể thao nào không, nhưng mà vì bạn trả lời là em chỉ đọc Wikipedia, em dạo này không tham gia thể thao gì, nên chị quyết định là ép thêm một cái điều kiện, đó là phải chạy bộ. Xin chúc mừng em và xin cảm ơn các sếp. Tôi muốn bổ sung cho cái offer của tôi như này ạ. Vâng. Toàn bộ nhân viên công nghệ của công ty Excel là cái sản phẩm về e-learning của chúng tôi, toàn bộ phải tham gia 90 ngày chạy và đọc sách, không được bỏ cuộc bất kể ngày nào. Bạn phải sẵn sàng bỏ lại sau lưng gia đình, bỏ lại sau lưng chồng con, bỏ lại sau lưng mọi thứ, nhưng chỉ là tạm thời, bởi vì không có cái giai đoạn quá độ đấy, khó để có thể tạo ra một kỳ tích lắm. Vâng. Nên là điều đấy là điều bắt buộc trong văn hóa của Atlantic. Vâng. Khi mà tôi đọc một cuốn sách là chỉ số thông minh thể chất ấy, thì nó tạo ra chỉ số thông minh về EQ và chỉ số thông minh sáng tạo. Và tại sao các bạn là người dùng trí não một cách khủng khiếp như thế lại không rèn luyện thể chất? Vâng. Thì đó là lý do vì sao tôi lại đưa kèm cái Vâng. offer này. Bạn Ân thân mến, bạn đến đây với tinh thần của một chiến binh, thì bạn gặp đây là một chiến tướng đấy. Vâng. Và đấy là sự quyết liệt của sếp Lan, và khi bạn về với sếp Lan thì chắc chắn bạn sẽ phải chạy cùng tốc độ, thậm chí là phải đuổi theo làm sao thật sát với chị Lan. Rất may là em chưa làm việc với sếp chứ em mà phải chạy 90 ngày chắc em chết mất. Thưa quý vị, vừa rồi là một offer rất hấp dẫn từ sếp Lan đưa ra. Tất nhiên có một vài thử thách, nhưng thử thách đấy đều mang tính hứa hẹn để có thể mang lại cơ hội còn cao hơn nữa. Nhưng bây giờ chúng tôi muốn nghe ý kiến từ Hoài Ân. Trước tiên em phải cảm ơn sếp Lan trước. Đầu tiên là em muốn làm rõ là về văn hóa công ty. Cái về câu lạc bộ chạy với đọc thì em không vấn đề gì, và bản thân em cũng đã từng đạt được huy chương chạy. Tuy nhiên thì em muốn hỏi là hiện tại văn hóa của công ty mình là sẽ ăn mặc như nào? Vào những cái ngày mà chúng tôi quy định ấy, ví dụ như chuẩn bị quay Huchan chẳng hạn, thì các bạn sẽ mặc đồng phục. Em thì em và chỉ mặc đồng phục khi xuất hiện trong những buổi lễ, sự kiện mà đã được quy định và đã được bên PR Marketing hay là nhân sự gửi cho các bạn. Ngày làm việc của mình là mình có đi làm thứ Bảy phải không ạ? Ngày làm việc là hiện nay các bạn không phải làm thứ Bảy Chủ nhật, nhưng khi bị tăng cường thì có thể. Nhưng ví dụ bạn lại bận vào ngày thứ Hai, bạn hoàn có thể đến thứ Bảy làm việc, miễn bạn đáp ứng được 44 giờ làm việc. Cái Tức này là linh hoạt cho đội công nghệ. Em muốn hỏi thêm một phần nữa, đó là mình có thưởng khác ngoài lương không ạ? Hiện nay Atlantic ấy, thì đang có một cái gọi là một cái tư duy rất là văn minh, là chúng tôi đang đưa các vị trí key trở thành cổ đông. Có nghĩa là trước kia là tôi là người sở hữu, nhưng tôi đang phải trao tặng lại cho những thành viên key là những giám đốc. Thế còn lại là chúng tôi đang thiết lập ra cổ phần ESOP là dành cho người lao động. Thì nếu các bạn là một trong những thành viên cống hiến có thành tích thì có thể được sở hữu những cổ phiếu như vậy. Còn lại về lợi nhuận của công ty thì luôn được trích ra để thưởng theo quy chế của công ty. Vâng. Thì khi bạn gia nhập vào thì bạn sẽ được học văn hóa, sẽ được có cả cái quyền code of conduct để bạn đọc và dần dần thích nghi với văn hóa. Cảm ơn sếp Lan. Bây giờ tôi muốn nghe quyết định từ phía bạn. Em sẽ rất là vui khi em làm việc tại Atlantic ạ. Bạn đang nghĩ hay là bạn nói cho tôi một từ là bạn chốt cho tôi việc này? Em chốt ạ. Vâng, bạn đã chốt. Và xin chúc mừng sếp Lan và xin chúc mừng Hoài Ân. Thật ra mình đến với cơ hội cho ai là mình đã xác định rõ là sếp nào cũng được, nghĩa là cái cơ hội công việc thách thức mình và cái mức lương nó đủ tốt. Thêm một cái yếu tố nữa mà không thể thiếu nữa đó là văn hóa doanh nghiệp phù hợp. Sếp Lan là người thể hiện cái văn hóa doanh nghiệp nó rất là mạnh mẽ. Mình cần phải chạy, cần phải đọc sách để mà mình theo kịp được với sự phát triển, và mình cần phải trau dồi được các cái kỷ luật bản thân và kỹ năng của bản thân, trí thông minh của bản thân nữa. Sếp Lan cũng trả lời cái câu hỏi mà mình rất quan tâm, đó là thứ nhất đó không phải là đi làm thứ Bảy, thứ hai nữa đó là ăn mặc thoải mái trừ khi có sự kiện. Với bạn Ân, lý do vì sao chúng tôi tuyển, thứ nhất là bạn ở thế hệ trẻ và đang rất phù hợp với đội ngũ công nghệ của chúng tôi. Thứ hai là bạn có rất nhiều cái quan điểm về làm việc và công việc gần với văn hóa của chúng tôi.
cái kỹ năng cũng như kinh nghiệm của bạn trong cái lĩnh vực mà chúng tôi cần tìm kiếm thì đang phù hợp, và tôi hy vọng rằng bạn Ân sẽ là một nhân viên sáng giá và sẽ là một viên ngọc của chúng tôi trong tương lai. Sau đây chúng ta sẽ cùng đến với nghi thức ký thỏa thuận hợp tác trên sân khấu. Xin mời sếp Lan và Hoài Ân. Như vậy là thỏa thuận đã được ký. Xin chúc mừng sếp Lan và xin chúc mừng Hoài Ân. Sếp có thể đưa nhân viên của mình xuống giới thiệu với lại các sếp. Sếp và nhân viên ạ, hai chị em. Vâng, nhân sự là vốn quý của mỗi công ty, mỗi tập đoàn, nên khi tuyển được một nhân sự tốt thì như là có một kho báu ở trong tay. Thưa quý vị, như vậy là lễ ký thỏa thuận hợp tác vừa rồi đã khép lại chương trình Cơ hội cho ai ngày hôm nay của chúng ta. Chúng tôi xin trân trọng cảm ơn các sếp đã tới chương trình và cho cơ hội cho các ứng viên. Xin cảm ơn các ứng viên đã đến đây hết mình để tìm kiếm cơ hội. Xin cảm ơn quý vị khán giả đã theo dõi chương trình của chúng tôi. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại trong chương trình tuần sau. Chỉ có công ty quản lý yếu kém mới giao việc và bắt nhân viên làm việc ngoài giờ. Khi đi phỏng vấn, bạn có đồng ý làm việc ngoài giờ hay không? Không những đồng ý mà em còn tình nguyện làm việc ngoài giờ. Em rất lo ngại nếu thường xuyên overtime, nhân viên sẽ có thể là bị mất cân bằng giữa công việc và cuộc sống. Đồng ý hay là không đồng ý ạ? Đồng ý nhưng không hoàn toàn. Sự không hoàn toàn của em chỉ là 5% đấy. 5% là như nói, anh thấy mỗi người trả lời hơi chung chung. Có nghĩa là mình làm việc đa nhiệm và nhiều việc cùng một thời điểm. Em có một phần đồng quan điểm bạn Hưng là multitask vừa có lợi vừa có hại. Nếu mà họ mong muốn lên những cái chức trưởng phòng hay quản lý cấp cao thì chắc chắn những vị trí đó phải làm multitask. Xuất sắc các bạn lại bỏ nghề. Thế là em không bỏ nghề ạ? Em chỉ bỏ sếp ạ?